Hey yo, hello mọi người, lại là một video sau test đánh giá nhanh nha anh em. Trên tay mình là một em Renny 75. Đấy, Renny 75 phiên bản tạ à, tạ pha lê nha anh em. Đấy, anh em có thể thấy nè, phiên bản tạ pha lê. Ok, thì Renny 75 thì chắc anh em là không có còn xa lạ gì rồi đúng không? Thì cái cấu hình này mình build là kit Renny 75, blade là FR4. Đấy, switch thì switch HMX Cadmin nha anh em, HMX Cadmin. Foam thì mình gắn full foam. Còn keycap thì là bộ này là bộ keycap hình như là tên là Soul Cat anh em. Mèo linh hồn hả? Hay là mèo tâm hồn gì đó. Mình chỉ nhớ nó tên là Soul Cat thôi. Nhưng mà giá hình như là 800-900 gì đó anh em. Cái kit thì khoảng gần 2 triệu anh em ha. Kit khoảng gần 2 triệu, triệu mấy anh em à, không nhớ, lâu rồi mình mua, mình để trong kho cũng lâu rồi. Cái này thì mình build cho vợ của mình nha anh em, cho nên là chủ yếu là lấy tông màu hồng dễ thương. Còn artisan này thì mình cũng không nhớ là artisan gì, mình thấy cũng khá là hợp cho nên là mình gắn vào luôn. Thì bộ keycap này á, nó có những cái điểm nhấn là nó có những cái nút PC màu này, thấy không? Những cái nút làm bằng chất liệu PC trong suốt màu. Còn những cái nút này là chất liệu là BBT Dye Shop nha anh em, khoảng 800-900 ngàn gì đó. Switch thì khoảng tầm 6 ngàn một con. Thì nếu như anh em nào mà mua build full giống vậy thì chắc phải khoảng ngoài 2 triệu nha anh em, ngoài 2 triệu ha, chắc có thể là gần 3 triệu á. Ok, mình sẽ sao test cho anh em nghe nha. Đấy, mạch thì là mạch 1.2 flat cut của hãng anh em ha, mạch mặc định thôi. Con này thì chỉ có gắn switch với lại keycap thôi. Ok, đấy, rút dây ra đó, khác liền đúng không anh em? Đấy, con này thì mình build phải gọi là theo cái chủ đề dễ thương. Anh em nào mà muốn build cho vợ thì có thể tham khảo ha. Mình xin nhắc lại một lần nữa, đó là kit Renny 75 phiên bản tạ pha lê, keycap và Soul Cat, rồi switch là HMX Cadmin, full foam, blade FR4 nha anh em. Thì chi phí mà mình bỏ ra làm thì khoảng gần 3 triệu anh em ha. Nói chung mà cũng khoảng khoảng thôi, mình không nhớ rõ. Ok, bye bye anh em nha, chỉ có vậy thôi.